London đang được xem là thành phố của quảng cáo tiền điện tử. Tonga có thể sẽ nối gót El Salvador chuẩn bị đưa Bitcoin làm tài sản hợp pháp. Uruguay trở thành quốc gia Nam Mỹ thứ 11 công khai áp dụng tiền điện tử. Theo điều tra mới nhất của công ty bảo mật blockchain Pixel, hơn 50 mã thông báo lừa đảo trên Binance Smart Chain là những tin chính sẽ có trong chuyển động crypto 24 giờ tối nay. London đang được xem là thành phố của quảng cáo tiền điện tử, gần như không thể đi vòng quanh London và không bắt gặp quảng cáo tiền điện tử ngày nay. Năm ngoái, các trạm giao thông công cộng của London đã hiển thị 39.560 quảng cáo tiền điện tử từ ít nhất 13 công ty khác nhau. Theo thống kê, đây là số lượng quảng cáo tiền điện tử cao nhất được ghi nhận ở bất kỳ thành phố nào trên thế giới. Mặc dù nó có vẻ giống như một cột mốc tiếp thị đối với các công ty tiền điện tử, nhưng ngày càng có nhiều lo ngại về tác hại và thao túng tài chính do những quảng cáo này gây ra. Tiếp thị tiền điện tử không được kiểm soát ở Anh, có nghĩa là hầu như bất kỳ công ty nào cũng có thể quảng cáo mã thông báo của họ tại một trong những thành phố bận rộn nhất trên thế giới. Một số chính trị gia như Sian Berry từ Đảng Xanh của Anh cũng đã nêu quan ngại về những quảng cáo như vậy. Theo chính trị gia này, Sở Giao thông Vận tải thành phố nên có những cơ chế phê duyệt để giám sát những quảng cáo này, nếu không, người dân London có thể trở thành nạn nhân của các vụ lừa đảo tiền điện tử ngày càng tăng. Tonga đang chuẩn bị đưa Bitcoin làm tài sản hợp pháp. Chi tiết về động thái tiềm năng trong một loạt các tweet, Lord Fusitu cho biết một phán quyết gần như giống với dự luật El Salvador đang được thực hiện. Anh ấy đã tiết lộ một kế hoạch 5 điểm dẫn đến việc Bitcoin trở thành đấu thầu hợp pháp vào tháng 11. Thông báo này đã gieo mầm cho những câu hỏi, dự đoán và sự hân hoan hoàn toàn từ cộng đồng Bitcoiner trên Twitter. Fusitu đã nhiệt tình trả lời rằng thời gian để BTC trở thành đấu thầu hợp pháp có thể xảy ra sớm nhất là vào tháng 11 hoặc tháng 12 năm nay. Hiện các giám đốc tài chính hoặc chính phủ của Tonga vẫn chưa thảo luận công khai bất kỳ kế hoạch nào để kết hợp tài sản kỹ thuật số vào mô hình kinh tế của quốc đảo ở Thái Bình Dương này. Nhưng quyền lực của Fusitu trong khu vực đủ để quốc tế coi những bình luận của ông là một cái nhìn sâu sắc thực sự về kế hoạch của Tonga. Trong nỗ lực không bị tụt hậu là phát triển đồng tiền kỹ thuật số do Ngân hàng Trung ương hỗ trợ CBDC, các nhà hoạch định chính sách ở Israel đã kiểm tra quan điểm của các bên liên quan để xác định rủi ro và giới hạn một loại tiền kỹ thuật số quốc gia. Yoav Soffer, người đứng đầu dự án kỹ thuật số của Ngân hàng Israel, đã công bố thử nghiệm. Ông lưu ý rằng việc biết ý kiến của các bên liên quan là một quá trình liên tục, mặc dù đồng shekel kỹ thuật số vẫn đang trong giai đoạn phát triển và chưa có ngày cụ thể nào được ấn định cho việc ra mắt. Ông nói thêm rằng một số thách thức liên quan đến việc triển khai tiền kỹ thuật số là đánh giá tác động của đồng tiền này đối với hệ thống ngân hàng và xác định chi phí của mã thông báo. Shekel kỹ thuật số được đề xuất đang được xây dựng trên mạng Ethereum. Theo Software, dự án đã trải qua quá trình thử nghiệm rộng rãi và nhóm đang tiến hành các nghiên cứu kỹ thuật sâu hơn. Mặc dù tình trạng hỗn loạn của thị trường tiền điện tử có thể chưa kết thúc, thị trường mã thông báo không thể thay thế NFT OpenSea đã ghi nhận được số lượng ấn tượng. Tuy nhiên, đối thủ cạnh tranh của OpenSea là Loopre ra mắt vào ngày 10 tháng 1 đã phá kỷ lục về doanh số bán hàng. Dun Analytics ghi nhận rằng kể từ khi ra mắt, OpenSea đã đạt tổng khối lượng hơn 965 triệu đô la. Tuy nhiên, vào thời điểm báo chí, tổng doanh thu của Loopre đã vượt qua con số ấn tượng 1,8 tỷ đô la. Người mới cũng đang duy trì vị trí dẫn đầu hàng ngày về số lượng bán hàng trong tuần qua. Daprada cũng tuyên bố rằng sự kết hợp của các yếu tố chịu trách nhiệm về khách hàng tiềm năng của Loopre bao gồm một đợt airdrop mã thông báo khá sinh lợi, nhưng OpenSea vẫn là một trong những thị trường NFT thành công nhất hiện tại. Cố vấn tài chính huyền thoại và tác giả sách bán chạy nhất Rick Edelman nói rằng khoảng 1/3 người Mỹ sẽ mua Bitcoin trước khi kết thúc năm 2022. Trong một cuộc phỏng vấn với ETFS của CNBC, Edelman tuyên bố rằng Bitcoin đang trên đường đạt được sự chấp nhận phổ biến giữa người Mỹ và các nhà đầu tư. Anh ấy nói với người dẫn chương trình rằng đã có 24% người Mỹ sở hữu Bitcoin và nói rằng sẽ không quá khó để đạt được 1/3 trước khi kết thúc năm 2022. Edelman nói, Bitcoin đang ngày càng trở thành xu hướng chủ đạo, mọi người đang nghe về nó ở khắp mọi nơi, nó sẽ không biến mất. Edelman cũng dự đoán một quỹ giao dịch trao đổi dựa trên Bitcoin có thể sẽ đến tay các nhà đầu tư vào năm 2022. Edelman lập luận rằng Ủy ban Chứng khoán và Giao dịch Hoa Kỳ SEC đang hết lý do để nói không với Bitcoin ETF. Sự trưởng thành của thị trường và sự đổi mới trong lĩnh vực này đã giải quyết nhiều sự do dự của SEC về việc phê duyệt. Uruguay được cho là đã lắp đặt máy ATM Bitcoin đầu tiên của mình, trở thành quốc gia Nam Mỹ thứ 11 công khai khuyến khích việc áp dụng tiền điện tử. Trước khi có sự tham gia của Uruguay, Nam Mỹ đã có tổng cộng 79 máy ATM, chiếm 0,2% tổng số máy ATM Bitcoin trên toàn cầu. Theo Ambito, máy ATM tiền điện tử đầu tiên của Uruguay đã được lắp đặt ở thành phố ven biển Punta del Este, một địa điểm sầm uất và thu hút lượng lớn khách du lịch trong khu vực. Máy ATM Bitcoin đầu tiên của Uruguay được phát triển và lắp đặt với sự hợp tác
của hai công ty tiền điện tử địa phương Urubit và Inviato. Máy ATM tiền điện tử ở Uruguay hiện hỗ trợ rút và gửi 5 loại tiền điện tử bao gồm Bitcoin BTC, Binance Coin BNB, Binance USD, PUSD, Ferret Token, FRT và Urubit URUB. FRT và URUB là tiền điện tử nội bộ do Urubit và Inviato quản lý và phân phối tương ứng. Công ty bảo mật blockchain Pixel Inc. cho biết hôm thứ Năm rằng họ đã xác định được hơn 50 mã thông báo lừa đảo trên Binance Smart Chain. Pixel đã phân tích hàng chục hợp đồng thông minh cho các dự án giai đoạn đầu và tìm thấy các chức năng độc hại cho phép các trưởng nhóm, những người hoạt động ở chế độ ẩn danh, lấy số lượng không giới hạn mã thông báo, tài khoản danh sách đen và ngăn người dùng bán tài sản của họ. Pixel lưu ý rằng các hợp đồng thông minh cho các mã thông báo được đề cập đã được phát triển với mục đích xấu rõ ràng, cho phép các nhà đầu tư mua các mã thông báo nhưng không thể bán chúng vì giá tài sản tăng giá trị. Chiến lược này thường được gọi là honeypot, phổ biến với bọn tội phạm mạng, những kẻ săn lùng FOMO, bán lẻ, sợ bỏ lỡ. Khi giá mã thông báo đạt đến mức được các nhà lãnh đạo dự án coi là đủ tốt, họ sẽ đào thoát, khiến các nhà đầu tư phải ôm túi tài sản vô giá trị. Trong suốt năm 2021, thị trường tiền điện tử Brazil đã cố gắng tách mình khỏi thế giới ngầm và cuối cùng giành được sự chấp nhận của công chúng. Đối mặt với nhu cầu bảo vệ kinh tế, người Brazil đã chuyển sang tiền điện tử. 10 triệu người Brazil hiện tham gia vào thị trường tiền điện tử. Trong số các thị trường tài chính truyền thống, Sở Giao dịch Chứng khoán Brazil đã ra mắt các quỹ giao dịch trao đổi ETF được liên kết với Bitcoin và Ether. ETH đã có 5 quỹ ETF được liệt kê trên B3. Một số trong đó nằm trong số những quỹ có lợi nhuận cao nhất trên toàn bộ thị trường chứng khoán Brazil vào năm 2021. Ngân hàng Trung ương Brazil cũng đã công bố những phát triển mới trong thực kỹ thuật số, một loại tiền tệ kỹ thuật số của Ngân hàng Trung ương CBDC có thể ra mắt sớm nhất vào năm 2023. Ngân hàng Trung ương Brazil cũng thông báo rằng họ sẽ tiếp tục làm việc để kết hợp công nghệ blockchain vào các dịch vụ của mình bằng cách thực hiện một loạt các thử nghiệm thông qua một nhóm chuyên trách tại cơ quan quản lý tiền tệ. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Người dẫn chương trình của kênh tiền điện tử nổi tiếng Coinburial đang xem xét những gì sẽ xảy ra với giao thức cho vay và đi vay phi tập trung AV. Trong một video mới, nhà phân tích Guy nói rằng lĩnh vực DeFi tổng thể đang đi xuống so với phần còn lại của thị trường tiền điện tử. Token AV hoạt động kém và hầu như không tăng gấp 2 lần kể từ đầu năm 2021. Gần như mọi token DeFi đã phải vật lộn để theo kịp phần còn lại của thị trường kể từ khi sụp đổ vào tháng 5 năm ngoái. Các tin tuyển dụng liên quan đến tiền điện tử đã tăng vọt vào năm ngoái sau hoạt động mạnh mẽ của thị trường tiền điện tử. Texas và Florida nổi lên như những trung tâm mới cho các công việc tiền điện tử. LinkedIn đã báo cáo mức tăng trưởng đáng kinh ngạc 395% về các tin tuyển dụng liên quan đến tiền điện tử. Một cuộc khảo sát của LinkedIn cho thấy sự gia tăng mạnh mẽ trong các tin tuyển dụng với các thuật ngữ như tiền điện tử, Bitcoin và blockchain vào năm 2021. Hơn nữa, sự tăng trưởng trong các công việc tiền điện tử vượt sang ngành công nghệ rộng lớn hơn với mức tăng 98% trong danh sách. Dữ liệu được chia sẻ bởi nền tảng phân tích blockchain Wellstat cho thấy rằng số lượng ví Baby Doge hiện đã đạt kỷ lục mới. Số lượng người nắm giữ hiện tại chiếm một con số khổng lồ 1.226.253. Đó là một mức tăng khá cao so với 1.205.517 được báo cáo 4 ngày trước. Với sự sụt giảm thị trường đang diễn ra, El Salvador đang nắm giữ khoản lỗ đáng kể đối với các khoản đầu tư Bitcoin của mình. Quá trình mua vào ví của nó không được tiết lộ, vì vậy số tiền chính xác vẫn chưa được biết, nhưng các ước tính cho thấy khoản lỗ vào khoảng từ 10 triệu đến 2 triệu đô la. Thị trường tiền điện tử chiều nay vẫn đang hoạt động một cách ảm đạm khi vốn hóa toàn cầu lúc 17 giờ là 2.19 nghìn tỷ đô la, tăng nhẹ 0,5% so với 24 giờ trước. Bitcoin đang trao đổi tại 43.151 nghìn tỷ đô la, tăng 0,4% giá trị. Ethereum giao dịch tại 3.323 đô la, không thay đổi nhiều so với ngày hôm qua. Binance Coin là 495 đô la. Xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital đã đồng hành cùng với chương trình. Quý khán giả đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ channel của chúng tôi. CryptoLeaks VN thân chào và hẹn gặp lại!